Chương 63, Vô thượng cực cảnh, chư thần cộng hưởng. Trương Nhược Trần vì tôi luyện trường pháp của mình, kiên trì ở trong Vương Sơn tu luyện, 10 ngày trôi qua, hắn đã giết chết 2 con man thú nhị giai, 17 con man thú nhất giai thượng đẳng. Man thú nhị giai và man thú nhất giai thượng đẳng trong Vương Sơn, cơ hồ bị hắn giết sạch sẽ. Những man thú cấp thấp hơn, hình như cũng cảm nhận được trong núi có một sát tinh. Một khi chúng thấy hắn, bèn lập tức chạy trốn, hệt như thấy ma vương vậy. Rào rào, một con sông rộng 7-8 thước từ đỉnh núi đổ xuống, dòng nước chảy xiết, tiếng nước chảy ầm ầm. Ném một tảng đá xuống sông, trong nháy mắt sẽ bị thủy lưu mạnh mẽ đánh bay, ở trong nước xoay tít không ngừng. Trương Nhược Trần đi tới bờ sông, nhìn dòng nước chảy xiết, trong lòng cũng cảm thấy vô cùng hưng phấn. Với tu vi tăng vượt bậc trong thời gian gần đây, Trương Nhược Trần có thể cảm giác được rõ rệt, trường pháp của mình đã đến lằn ranh đột phá. Hắn tung người nhảy xuống sông, lấy toàn lực cơ thể, ngăn cản sức tấn công dồn dập của dòng sông. Bùm, chân khí toàn thân rung động, tung ra một chưởng. Dòng nước sông, quả nhiên hơi dừng lại, nhưng rất nhanh một dòng thủy lưu hung hãn hơn ập tới. Đánh bật hắn, dòng thủy lưu mạnh mẽ, khiến hắn không kịp trở tay, bay thẳng lên bờ. Trương Nhược Trần nhổ ra một ngụm nước sông, lại nhảy xuống sông, bơi ngược dòng, trong tay không ngừng đánh ra chưởng pháp. Lần này, hắn liên tiếp đánh ra 3 chưởng, mới lần nữa bị nước sông đánh bay ra ngoài. Hắn lại lần nữa lao về phía trước, hết lần này đến lần khác bị đánh lui, nhưng thời gian hắn ở trong dòng nước ngày càng lâu. Suốt một ngày trôi qua, Trương Nhược Trần sức cùng lực kiệt, thương tích đầy mình. Đêm xuống, hắn lấy ra một khối linh nhục từ trong cơ thể man thú nhị giai thanh nhãn xà, ăn linh nhục, liền bắt đầu ngồi tĩnh tọa tu luyện, hấp thu linh khí, khôi phục thể lực. Sáng ngày thứ 2, thương tích trên người hắn đã khỏi, chân khí dồi dào, tinh thần phấn chấn, liền lần nữa nhảy xuống sông, tiếp tục tu luyện. Đến ngày thứ 5, một tiếng hô dài vang rền khắp sông, Long tượng quy điền. Trương Nhược Trần đánh ra đồng thời song chưởng, tung ra một luồng chưởng lực mạnh mẽ, giống như tiếng rồng và voi cùng gầm rú, lại khiến dòng nước sông chảy ngược. Long tượng bát nhã chưởng thứ 3, Long tượng quy điền, tu luyện thành công. Trương Nhược Trần bạo phát ra 100 ngưu lực, đạt tới hoàng cực cảnh vô thượng cực cảnh. Nhưng vào lúc này, toàn bộ linh khí trong Vương Sơn cũng dâng trào, hội tụ vào Trương Nhược Trần, tạo thành một cột sáng màu trắng, phóng thẳng vào hư không cao trăm trượng. Chung quanh cột ánh sáng, hiện ra lớp lớp hư ảnh cổ xưa. Có hình người, có long ảnh, có cổ phượng, có kỳ lân. Mỗi một hư ảnh không khác gì thần thánh, tỏa ra khí tức vô cùng cường đại, thật giống thần linh hiển linh vậy. Chư thần hiển linh, chúng sinh bái lạy. Xa xa, Cát Càn tướng quân cùng một đội cấm quân thị vệ thành kính quỳ xuống đất, quỳ lạy hư ảnh chư thần. Nghe nói, có lúc đại hình tế tự diễn ra, mới xuất hiện thần linh hiển linh hiện tượng. Bây giờ, hư ảnh chư thần xuất hiện ở Vương Sơn, trôi lơ lửng trên đỉnh đầu Cửu Vương tử điện hạ, đối với Vân Vũ quận quốc, tuyệt đối là thần tích. Đạt tới vô thượng cực cảnh, quả nhiên sẽ đưa tới chư thần cộng hưởng. Trương Nhược Trần nhìn chằm chằm chu thần hư ảnh trên bầu trời, trong lòng hết sức hưng phấn. Rốt cuộc đặt bước chân đầu tiên trên con đường trở thành cường giả. Rào rào, hư ảnh chư thần, hóa thành vô vàn đốm sáng, bay về phía ấn đường hắn, chui vào khí trì Trương Nhược Trần. Bùm, các đốm sáng tiến vào khí trì, lập tức nổ tung, tỏa ra khí tức thần thánh màu trắng. Khí trì cơ hồ bị gắt tải nổ tung, huyết dịch trong cơ thể cuồn cuộn không ngừng. Đã như vậy thì lập tức đột phá lên huyền cực cảnh. Trương Nhược Trần đương nhiên sẽ không bỏ qua cơ hội tuyệt vời này, ngồi xếp bằng ở trong nước, hối hả vận chuyển 36 đường kinh mạch trong cơ thể, điên cuồng hấp thu sức mạnh chư thần, bắt đầu đột phá huyền cực cảnh. Trương Nhược Trần đã đạt tới hoàng cực cảnh vô thượng cực cảnh, cộng thêm chư thần thần lực, đạt tới huyền cực cảnh, rất xuôi trèo mát mái. Không gặp phải bất kỳ chướng ngại nào. Nửa giờ sau, khí trì hắn chấn động mãnh liệt, nứt ra từng mảnh. Bùm, khí trì bể tan tành, hóa thành vô vàn mảnh vụn. Sau đó, những mảnh vụn này lại bắt đầu nhanh chóng tái tạo, ngưng tụ thành một khí trì lớn hơn. Không phải khí trì, là khí hồ. Trương Nhược Trần đột phá huyền cực cảnh, khí trì nơi ấn đường, hóa thành khí hồ. So với khi ở hoàng cực cảnh đại viên mãn, lớn hơn gấp trăm lần. Lớp lớp ấn ký thần linh, in ở trên vách khí hồ, tỏa ra từng luồng hào quang thần thánh rực rỡ. Có điều,
Những ấn ký thần linh kia vô cùng mờ nhạt, nếu không nhìn kỹ, căn bản không thấy rõ. Phải biết, Trương Nhược Trần chỉ vừa mới đạt đến hoàng cực cảnh vô thượng cực cảnh, nên lần đầu tiên chư thần cộng hưởng. Thần linh ấn ký đương nhiên vô cùng mờ nhạt. Nếu Trương Nhược Trần có thể đạt tới huyền cực cảnh vô thượng cực cảnh, sẽ có thể dẫn đến lần thứ hai chư thần cộng hưởng, thần linh ấn ký trong khí hồ nhất định sẽ càng rõ. Sau viễn cổ thời đại, người tu thành vô thượng cực cảnh mặc dù cực ít, nhưng không phải là tuyệt đối không có. Một vài thánh giả và đại đế có thiên tư tuyệt diễm. Lúc còn trẻ, kỳ thực đã tu thành vô thượng cực cảnh, dẫn tới chư thần cộng hưởng. Có điều, hiện thời còn trẻ của các thánh giả và đại đế đều hết sức mịt mờ, không được ghi lại trong sử sách, cho nên mới không có ai biết. Dĩ nhiên, có thể dẫn tới một lần chư thần cộng hưởng cũng đã khá xuất sắc, muốn được lần hai chư thần cộng hưởng, cơ hồ khó như hái sao trên trời. Dù là các đại đế và thánh giả kia cũng rất khó làm được. Dù Trương Nhược Trần đạt tới hoàng cực cảnh vô thượng cực cảnh, nhưng cũng không dám chắc mình có thể đạt tới huyền cực cảnh vô thượng cực cảnh. Thần quang lượn lờ, chư thần che chở. Đây chính là thần quang khí hồ trong truyền thuyết. Trong kiếp trước của hắn, từng nghe Minh Đế đề cập tới thần quang khí hồ. Nghe nói, Minh Đế lúc còn trẻ, đã đạt tới một lần chư thần cộng hưởng. Lấy được chư thần thần lực che chở, khí hồ biến thành thần quang khí hồ. Một khi tu thành thần quang khí hồ sẽ trở nên hết sức bền chắc, dù là cường giả địa cực cảnh cũng không thể đâm thủng khí hồ của hắn. Hơn nữa, đến khi u vi hắn càng cao, ưu thế thần quang khí hồ mang tới sẽ càng rõ ràng. Hao tốn thêm một ngày một đêm, Trương Nhược Trần mới hấp thu hết sức mạnh chư thần cộng hưởng. Chân khí trong khí hồ sắp tràn đầy. Nói cách khác, cảnh giới Trương Nhược Trần bây giờ đã đạt tới huyền cực cảnh sơ kỳ đỉnh phong, không bao lâu nữa liền có thể đột phá đến huyền cực cảnh trung kỳ. Không hổ là thần quang khí hồ, sức chứa của khí hồ so với võ giả huyền cực cảnh sơ kỳ khác lớn 10 lần. Hơn nữa, ta cảm giác chân khí thuần khiết hơn, vượt xa võ giả huyền cực cảnh sơ kỳ, so với võ giả huyền cực cảnh đại viên mãn cũng không kém bao nhiêu. Võ giả từ hoàng cực cảnh đại viên mãn đột phá đến huyền cực cảnh sơ kỳ, sức chứa của khí trì sẽ lớn hơn 10 lần. Nhưng, Trương Nhược Trần tu luyện ra vô thượng cực cảnh, tương đương với võ giả tu luyện hơn một tiểu cảnh giới, khí trì cũng lớn hơn gấp 2 lần. Cho nên, sức chứa khí hồ hắn so với giả huyền cực cảnh sơ kỳ khác võ lớn hơn 10 lần. Lúc Trương Nhược Trần đột phá cảnh giới ở trong nước, Cát Càn tướng quân bèn lập tức chạy về vương cung, muốn lập tức bẩm báo tin tức cho Vân Vũ quận vương. Mạc tướng có chuyện quan trọng muốn bẩm báo đại vương, làm phiền Tào công công báo với đại vương một tiếng. Cát Càn có chút nóng nảy nói. Tào công công là người của vương hậu nương nương, biết Cát Càn bây giờ phụ trách bảo vệ Cửu vương tử, đương nhiên đối với Cát Càn không có thiện cảm, ngang ngược nói. Đại vương đang nghỉ ngơi, e rằng không thể gặp tướng quân. Tướng quân, xin trở về đi. Bảo vệ tốt Cửu vương tử điện hạ, mới là chính sự. Ánh mắt Cát Càn rực lửa, khí thế trên người bộc phát ra. Tào thế nhân, tốt nhất lập tức đi thông báo đại vương. Nếu làm trễ nải đại sự, ngươi 10 đầu cũng không đủ chém. Tào công công chính là cường giả huyền cực cảnh tiểu cực vị, mặc dù không phải là đối thủ của Cát Càn, nhưng cũng không sợ khí thế của Cát Càn. Lúc này, trong điện truyền tới tiếng của Vân Vũ quận vương. Kẻ nào ồn ào bên ngoài? Tào công công hung hăng trợn mắt nhìn Cát Càn. Đã quấy rầy đại vương, xem ngươi gánh nổi trách nhiệm không? Cát Càn cũng không thèm nhìn Tào công công, nhìn về phía đại điện, nói. Đại vương, Mạc tướng Cát Càn, có chuyện quan trọng bẩm báo. Trong điện, truyền tới tiếng Vân Vũ quận vương, nói. Cát Càn, ngươi không phải đang bảo vệ Cửu vương tử, có chuyện gì quan trọng hơn? Chẳng lẽ lại có người hành thích Cửu vương tử? Chuyện này quan trọng hơn nhiều. Cát Càn nói, Vân Vũ quận vương tựa hồ cũng ý thức được có thể xảy ra đại sự, vì vậy lập tức triệu kiến Cát Càn. Nghe được lời Cát Càn, trong mắt Tào công công lộ ra một tia hào quang kỳ dị, cũng đi theo vào đại điện. Cát Càn hơi liếc Tào công công một cái, nói. Đại vương, chuyện Mạc tướng muốn bẩm báo, hết sức quan trọng, chỉ có thể nói cho đại vương, người ngoài tuyệt đối không nghe được. Vân Vũ quận vương ngồi ở phía trên, trong tay nâng một cuộn sách màu vàng kim, chớp mắt, nhìn chằm chằm Cát Càn. Tất cả mọi người đều lui xuống đi. Tào công công mặc dù không cam tâm, nhưng lại không dám chống lại mệnh lệnh của Vân Vũ quận vương, lập tức thối lui ra ngoài điện. Vân Vũ quận vương thản nhiên nói. Cát Càn,
có chuyện gì quan trọng hơn, ngươi bây giờ có thể nói chứ? Cát Càn quỳ một chân xuống đất, lập tức tường thuật lại chuyện xảy ra trong Vương Sơn, không sót một chữ. Chư thần cộng hưởng. Không sai. Cửu vương tử điện hạ nhất định là đạt tới vô thượng cực cảnh trong truyền thuyết, cho nên mới có thể dẫn đến chư thần cộng hưởng. Có bao nhiêu người biết chuyện này? Trừ thuộc hạ, còn có 10 vị cấm quân quân sĩ đi theo. Sắc mặt Vân Vũ quận vương không ngừng biến hóa, ý thức được chuyện nghiêm trọng, trầm giọng nói. Chư thần cộng hưởng, không phải chuyện đùa. Chuyện này, nhất định phải kín miệng. Cát Càn, ngươi cảm thấy nên xử trí như thế nào 10 người kia? Xử trí như thế nào 10 người kia, thật ra cũng chính là xử trí Cát Càn như thế nào. Cát Càn biết đạo lý này, ông trầm tư chốc lát, trong ánh mắt lộ ra tia sáng kiên định, nói. Yes. Cát Càn, bổn vương biết ngươi trung thành chính trực, nhưng là, chuyện này quan hệ trọng đại, một khi tiết lộ ra ngoài, Cửu vương tử nhất định khó giữ được tính mạng. Như vậy đi, bắt đầu từ ngày mai, ngươi cùng 10 vị cấm quân quân sĩ kia đi canh gác Thiên Tự Sơn tổ miếu, trọn đời không được rời tổ miếu một bước. Mạc tướng lĩnh mệnh. Cát Càn nói, sau đó, Vân Vũ quận vương cùng Cát Càn lập tức chạy tới Vương Sơn, muốn đích thân xác nhận Cửu vương tử có phải thật sự đạt tới chư thần cộng hưởng không.